Tại sao OLED vẫn khiến nhiều người mỏi mắt? Dù công nghệ này đã phát triển hơn 20 năm, vì sao chỉ con số 1 nit lại khiến cả ngành công nghiệp màn hình phải vật lộn suốt nhiều năm? Để trả lời hai câu hỏi đó, mình đã mất gần 3 tháng tổng hợp tài liệu và nghiên cứu. Trong hơn 20 phút tiếp theo, chúng ta sẽ đi từ một thí nghiệm được thực hiện cách đây gần 200 năm cho đến những công nghệ màn hình tiên tiến nhất hiện nay. Năm 1834, khi cha đẻ của nhiếp ảnh hiện đại, William Henry Fox Talbot trình bày công trình nghiên cứu của mình trước Hội Hoàng gia Anh, có lẽ ông không thể ngờ rằng 190 năm sau, phát hiện ấy lại trở thành một trong những nguyên nhân khiến mắt của hàng tỷ người bị mỏi khi nhìn màn hình. Bài nghiên cứu đó có tên là thí nghiệm về ánh sáng. Trong bài nghiên cứu, Talbot đã thực hiện một thí nghiệm như sau. Ông lấy một đĩa tròn đang quay và khét một nửa thành các khe hở, một bên đặt một ngọn nến, bên còn lại để mắt người quan sát. Khi đĩa quay, mắt người sẽ thấy ánh nến liên tục sáng rồi tắt qua các khe hở. Nhưng khi tốc độ quay đủ nhanh, khiến tần số nhấp nháy đạt khoảng 50 đến 60 lần mỗi giây, mắt người sẽ không còn nhận ra sự thay đổi đó nữa. Trước mắt lúc này, chỉ còn là một màu xám đồng nhất. Talbot đã tổng kết phát hiện này thành một công thức, về sau được gọi là định luật Talbot. Đúng vậy, chính định luật này hiện nay được ứng dụng trên gần như mọi chiếc điện thoại OLED. Nó giúp màn hình có thể thay đổi độ sáng, hiển thị màu sắc rực rỡ, nhưng cũng chính nó lại là nguồn gốc của những vấn đề khiến mắt bạn khó chịu, nhấp nháy, độ sáng không đồng đều và cảm giác chói mắt. Đặc biệt, khi sử dụng điện thoại trong môi trường rất tối, những vấn đề này sẽ càng trở nên nghiêm trọng hơn. Đã là thời đại ngày nay rồi, tại sao màn hình OLED vẫn khiến mắt bạn khó chịu? Điều gì khiến bảo vệ mắt trở thành điểm yếu lớn nhất của OLED? Định luật Talbot đã ảnh hưởng đến đôi mắt của bạn như thế nào? Và ngược lại, nó có thể được tận dụng để bảo vệ mắt ra sao? Muốn trả lời những câu hỏi đó, trước tiên chúng ta cần hiểu nguyên lý hoạt động của màn hình OLED. Đây là một tấm nền OLED, ở chính giữa là lớp vật liệu phát quang hữu cơ. Khi được cấp điện, dưới tác dụng của điện áp, một phần electron sẽ di chuyển về cực dương. Lúc này, trong lớp vật liệu hữu cơ sẽ xuất hiện những vị trí bị electron rời đi. Trong ngành bán dẫn, những vị trí bị thiếu electron này được gọi là lỗ trống. Tất nhiên, các lỗ trống này không tồn tại mãi, cũng dưới tác dụng của điện áp, rất nhiều electron từ cực âm sẽ di chuyển tới. Những electron này mang năng lượng rất cao và đang ở trạng thái kích thích. Khi chúng gặp các lỗ trống, chúng có thể lấp đầy những vị trí đó. Điều này giống như khi bạn đang ở trong một phòng tự học rất đông người, bỗng nhìn thấy một chỗ ngồi trống và bước tới ngồi xuống. Tuy nhiên, electron ở trạng thái kích thích không thể trực tiếp đi vào lỗ trống. Muốn làm được điều đó, nó phải giải phóng phần năng lượng dư thừa của mình. Vì vậy, nó sẽ phát ra một photon, và photon sẽ mang phần năng lượng này đi. Khi vô số electron cùng lặp lại quá trình đó, sẽ có vô số photon được phát ra, từ đó tạo nên hiện tượng phát sáng mà chúng ta nhìn thấy bằng mắt thường. Trong quá trình này, electron ở trạng thái kích thích và lỗ trống được gọi chung là hạt tải điện. Tất nhiên, nếu chỉ có điện cực và lớp vật liệu phát quang, thì do năng lượng cần thiết để tạo ra các electron kích thích rất lớn, việc tạo ra hạt tải điện sẽ trở nên vô cùng khó khăn. Điều này giống như việc bạn rất khó nhảy thẳng lên một bậc cao nửa mét, nhưng nếu đặt thêm vài bậc thang ở bên cạnh, việc bước lên sẽ dễ dàng hơn rất nhiều. Vì vậy, trong một tấm nền OLED, thực tế còn có thêm hai lớp nữa, lần lượt là lớp truyền electron và lớp truyền lỗ trống. Vai trò của chúng cũng giống như những bậc thang đó, giúp hạt tải điện được tạo ra dễ dàng hơn, giúp electron và lỗ trống kết hợp hiệu quả hơn, từ đó nâng cao hiệu suất phát sáng của màn hình. Bây giờ, chúng ta sẽ sử dụng 3 loại vật liệu khác nhau để OLED lần lượt phát ra 3 màu ánh sáng đỏ, lục và lam. Sau đó, mỗi OLED sẽ được chế tạo cực kỳ nhỏ, chỉ ở cấp độ micromet. 3 OLED đỏ, lục và lam sẽ ghép lại thành một điểm ảnh. Do kích thước của từng điểm ảnh quá nhỏ, nên mắt người không thể phân biệt riêng 3 màu này, mà sẽ coi chúng là một màu duy nhất. Nhờ đó, chỉ cần điều chỉnh độ sáng của 3 OLED này theo những tỷ lệ khác nhau là có thể hiển thị mọi màu sắc. Ví dụ, nếu muốn hiển thị màu đen, chỉ cần tắt cả 3 OLED. Nếu muốn hiển thị màu trắng, chỉ cần bật cả 3 ở độ sáng tối đa, còn nếu muốn hiển thị các màu khác, chỉ việc thay đổi tỷ lệ độ sáng của từng màu. Khi hàng triệu điểm ảnh như vậy phủ kín toàn bộ màn hình, chúng ta sẽ có một màn hình OLED có khả năng điều khiển ánh sáng ở cấp độ từng điểm ảnh. Nghe có vẻ hoàn hảo đúng không? Nhưng rồi lại xuất hiện một vấn đề nhỏ, làm thế nào để điều chỉnh độ sáng của OLED? Cách dễ nghĩ đến nhất là điều chỉnh điện áp cấp cho OLED. Các bạn hẳn còn nhớ màn hình LCD chính là sử dụng phương pháp này. Trong màn hình LCD truyền thống, các đèn LED chỉ có nhiệm vụ cung cấp đèn nền, độ sáng của từng điểm ảnh, thực chất được quyết định bởi lớp tinh thể lỏng và tấm phân cực nằm phía trước. Nói đơn giản, tinh thể lỏng sẽ thay đổi góc phân cực của ánh sáng theo điện áp, khi đó, lượng photon có thể xuyên qua tấm phân cực cũng thay đổi. Nói cách khác, điện áp có thể trực tiếp điều khiển độ truyền sáng, từ đó điều chỉnh độ sáng theo ý muốn. Vậy OLED có thể áp dụng cách này không? Không phải là không được, chỉ là rất khó. Ở phần trước, bạn đã biết rằng số lượng photon phụ thuộc vào số lượng hạt tải điện, còn số lượng hạt tải điện thì cuối cùng lại phụ thuộc vào dòng điện. Nhưng mối quan hệ giữa dòng điện và điện áp là gì? Khác với suy nghĩ của nhiều người, trong chất bán dẫn, mối quan hệ giữa dòng điện và điện áp vô cùng phức tạp. Đây là đồ thị quan hệ giữa dòng điện và điện áp của OLED. Bạn có thể thấy rằng, trong một khoảng nhất định, dòng điện và điện áp có quan hệ theo hàm mũ. Nói cách khác, chỉ cần điện áp thay đổi một chút,
thì dòng điện cũng có thể thay đổi rất lớn. Điều không may là giải điện áp làm việc bình thường của OLED lại đúng nằm trong vùng này. Như vậy là hết sao? Chưa đâu, điều còn tệ hơn là ở mức độ sáng thấp, yêu cầu về dòng điện để điều khiển độ sáng trở nên cực kỳ khắt khe, chỉ một thay đổi rất nhỏ cũng có thể tạo ra khác biệt rất lớn. Trong khi đó, lớp phát sáng của OLED cực kỳ mỏng, chỉ khoảng 100 nanomet, điều này khiến độ sáng của nó phản ứng cực kỳ nhạy với bất kỳ biến động nhỏ nào của dòng điện. Điều đó giống như bạn đang đổ nước vào một chiếc đĩa rất nông, việc kiểm soát lượng nước sẽ rất khó, chỉ hơi quá tay một chút là nước sẽ tràn ra ngoài. Ví dụ, để OLED duy trì độ sáng 10%, có thể chỉ cần 0,1 mA trên cm vuông, nhưng nếu dòng điện chỉ giảm thêm 0,02 mA trên cm vuông, OLED sẽ tắt hoàn toàn. Điều đó có nghĩa là chỉ cần dòng điện thay đổi một chút thì độ sáng cũng sẽ thay đổi rất mạnh. Vậy các điểm phát sáng trên màn hình OLED được kết nối với mạch điện như thế nào? Thực tế là như thế này, mặc dù nhìn qua có vẻ như tất cả đều được mắc song song, nhưng do chiều dài của các đường dẫn đến từng điểm ánh khác nhau, nên điện trở cũng khác nhau. Điều đó khiến điện áp tại từng điểm ánh xuất hiện những sai khác rất nhỏ. Những sai khác điện áp nhỏ này lại bị mối quan hệ hàm mũ khuếch đại thành sai khác dòng điện, sau đó tiếp tục tác động lên lớp OLED vốn cực kỳ nhạy cảm, khiến chênh lệch độ sáng càng trở nên rõ rệt. Kết quả là màn hình có thể dẫn đến hiện tượng độ sáng không đồng đều, tạo ra rất nhiều vùng loang lổ và sai lệch màu sắc. Vậy phải làm sao? Lúc này, chắc hẳn bạn sẽ nhớ tới định luật Tan bất được nhắc đến ở đầu video. Khi ngọn nến nhấp nháy với tốc độ đủ nhanh, mắt người chỉ còn nhìn thấy một màu xám. Điều đó chứng tỏ cảm nhận độ sáng của mắt người thực chất là giá trị trung bình trong một khoảng thời gian cực ngắn. Nếu đã khó điều chỉnh độ sáng, vậy thì đừng điều chỉnh nữa, chỉ giữ lại hai mức sáng 0% và 100%, sau đó để OLED liên tục bật rồi tắt trong thời gian rất ngắn để tạo ra độ sáng mong muốn. Ví dụ, chia một khoảng thời gian thành 10 phần bằng nhau, rồi truyền vào chuôi tín hiệu số 0101010101, gặp 0 thì tắt, gặp 1 thì bật. Như vậy, trong khoảng thời gian đó, OLED sáng một nửa thời gian và tắt một nửa thời gian. Nếu tốc độ bật tắt đủ nhanh, mắt người sẽ cảm nhận đó là độ sáng 50%. Đây chính là PWM, hay còn gọi là điều chế độ rộng xung. PWM gần như đã giải quyết hoàn hảo bài toán điều chỉnh độ sáng của OLED. Sở dĩ nói là gần như, bởi nó phải đánh đổi bằng một cái giá rất lớn. Hiện tượng nhấp nháy, mặc dù mắt người không còn phân biệt được màn hình đang nhấp nháy, nhưng dây thần kinh thị giác vẫn cảm nhận được. Điều đó khiến thần kinh thị giác liên tục phải chịu những chu kỳ sáng và tắt. Theo thời gian, nó sẽ trở nên rất mệt mỏi. Đó cũng chính là lý do vì sao màn hình OLED có thể gây mỏi mắt đối với một số người, đặc biệt khi độ sáng màn hình ở mức rất thấp. Hiện tượng này còn nghiêm trọng hơn, bởi lúc đó, chu kỳ bật tắt sẽ trở nên thưa hơn. Ví dụ với chuôi tín hiệu vừa rồi, nếu muốn giảm độ sáng xuống còn 20%, chuôi tín hiệu sẽ trở thành 00001000001. Mặc dù tần số tín hiệu không thay đổi, nhưng có thể thấy rõ khoảng thời gian giữa hai lần sáng đã dài hơn rất nhiều. Điều đó khiến hiện tượng nhấp nháy trở nên rõ rệt hơn. Đối với những người có đôi mắt nhạy cảm giác này thực sự rất khó chịu. Tất nhiên, sau nhiều năm nỗ lực của các nhà sản xuất OLED, đến năm 2025, vấn đề nhấp nháy trên màn hình OLED đã được cải thiện đáng kể. Hiện nay có hai giải pháp chính. Giải pháp thứ nhất được gọi là điều chỉnh độ sáng DC giả. Vậy DC dimming là gì? Nói đơn giản, đó là điều chỉnh độ sáng bằng cách thay đổi trực tiếp dòng điện, tức là phương pháp mà chúng ta vừa nhắc đến ở phần trước. Phương pháp muốn áp dụng nhưng trước đây không thể thực hiện được. Ủa, lúc trước thì nói không làm được, sao bây giờ lại làm được? Là vì công nghệ đã tiến bộ, hay đơn giản là chịu đầu tư hơn? Thực ra không phải. Trước hết, bạn hãy để ý chữ giả, đã gọi là DC giả, thì có nghĩa là nó không phải DC dimming hoàn toàn. Vậy giả ở chỗ nào? Đó là nó chỉ hoạt động trong một phạm vi độ sáng nhất định. Nói đơn giản, nhờ công nghệ phát triển, ở những mức độ sáng tương đối cao, OLED đã có thể điều chỉnh độ sáng trực tiếp bằng dòng điện, nhưng khi độ sáng giảm xuống dưới một ngưỡng nhất định, lúc việc điều chỉnh bằng dòng điện không còn đủ ổn định nữa, hệ thống sẽ chuyển sang sử dụng PWM. Do chỉ một phần giải độ sáng sử dụng PWM, nên chênh lệch giữa trạng thái sáng và tắt của điểm ảnh cũng nhỏ hơn. Điều này đồng nghĩa với việc mắt sẽ bị kích thích ít hơn. Ví dụ, trước đây điểm ảnh có thể phải chuyển đổi liên tục giữa 100% và 0%, còn bây giờ, nó chỉ cần chuyển đổi giữa 25% và 0% là đủ. Nhờ vậy, mắt sẽ cảm thấy dễ chịu hơn rất nhiều. Giải pháp thứ hai là điều chỉnh độ sáng bằng PWM tần số cao. Cách làm này còn đơn giản hơn. Bạn nói màn hình cứ liên tục nhấp nháy, khiến dây thần kinh thị giác khó chịu. Vậy thì tôi sẽ tăng tần số nhấp nháy lên thật cao, từ vài trăm lần mỗi giây lên đến vài nghìn lần mỗi giây, nhanh đến mức ngay cả dây thần kinh thị giác cũng không kịp phản ứng. Như vậy chẳng phải sẽ không còn cảm thấy khó chịu nữa sao? Đúng vậy, hãy tưởng tượng tôi liên tục hô, đứng lên, ngồi xuống, đứng lên, ngồi xuống. Nếu tôi hô chậm, bạn sẽ kịp phản ứng và liên tục đứng lên ngồi xuống, đương nhiên sẽ rất mệt. Nhưng nếu tôi hô càng lúc càng nhanh, nhanh đến mức bạn không còn kịp phản ứng nữa, thì bạn chỉ việc nằm yên thôi, lúc đó, bạn sẽ không còn cảm thấy mệt nữa. Đối với màn hình OLED cũng vậy, khi tần số nhấp nháy đủ cao, dây thần kinh thị giác không còn phân biệt được khoảng thời gian giữa các lần sáng và tắt, nó chỉ còn cảm nhận được rằng có photon đang liên tục đi vào mắt, rồi trung thực ghi nhận tổng số photon
nhận được, vì vậy, mắt chỉ còn cảm nhận được độ sáng, thay vì cảm nhận hiện tượng nhấp nháy gây mỏi mắt. Không chỉ vậy, vấn đề nhấp nháy ở độ sáng thấp cũng được cải thiện, bởi khi tần số xung tăng lên, thời gian bật sáng có thể được chia thành những khoảng thời gian nhỏ hơn, nhờ đó, ngay cả ở mức độ sáng thấp, cảm giác nhìn màn hình cũng dễ chịu hơn rất nhiều. Đến đây, vấn đề độ sáng không đồng đều cục bộ và khả năng bảo vệ mắt của màn hình OLED cuối cùng cũng đã có được những giải pháp khắc phục bước đầu. Tuy nhiên, liệu mọi chuyện đã thật sự được giải quyết ổn thỏa? Hoàn toàn chưa. Vào cuối năm 2020, Apple đã vướng phải sự cố nổi tiếng mang tên sự cố màn hình xanh. Vụ việc này đã phơi bày một vấn đề mới của màn hình OLED, bên cạnh hiện tượng nhấp nháy PWM, và điều đáng nói là trong nhiều năm sau đó, vấn đề này vẫn chưa có lời giải triệt để. Đó là vấn đề gì? Hiện tượng hiển thị độ sáng không đồng đều ở mức độ sáng cực thấp. Vào thời điểm đó, nhiều người khi sử dụng điện thoại vào ban đêm, trong môi trường rất tối, đã phát hiện rằng khi độ sáng màn hình được hạ xuống mức cực thấp, các cạnh màn hình hơi ngả sang màu xanh lục. Thực chất, đây chính là biểu hiện của độ sáng không đồng đều ở mức sáng cực thấp, chỉ là do điểm ảnh OLED màu xanh lá có độ ổn định cao hơn, nên hiện tượng này thường biểu hiện thành ảnh xanh lục. Đúng như đã đề cập ở phần đầu video, chỉ cần bạn sử dụng hoặc lướt điện thoại trong môi trường rất tối với độ sáng cực thấp, ít nhiều đều có thể nhận thấy những hiện tượng tương tự. Quan trọng hơn, độ sáng không đồng đều còn khiến dây thần kinh thị giác phải liên tục thích nghi với sự thay đổi của hình ảnh, từ đó gây mỏi mắt. Tất nhiên, không chỉ iPhone gặp phải vấn đề này, phần lớn điện thoại OLED trên thị trường đều xuất hiện hiện tượng tương tự ở những mức độ khác nhau. Để khắc phục, đa số các hãng đã đưa ra giải pháp ở cấp độ phần mềm. Nói đơn giản, nếu những mức thang xám rất thấp dễ phát sinh vấn đề, thì đừng hiển thị những mức xám đó nữa, hoặc chuyển chúng thành màu đen hoàn toàn, hoặc tăng độ sáng màn hình lên một chút. Nếu không thể giải quyết nguyên nhân, thì loại bỏ luôn những mức xám gây ra vấn đề. Trong khi đó, Apple lại lựa chọn giải quyết bằng phần cứng. Họ đã làm như thế nào? Không ai bên ngoài biết chính xác. Có thể nói đơn giản rằng, Apple đã bổ sung thêm một quy trình trên dây chuyền sản xuất của Samsung, một quy trình mà ngay cả Samsung cũng không công bố, nhằm hiệu chỉnh phần cứng để xử lý riêng vấn đề này. Thời gian trôi đến năm 2025, mặc dù chất lượng màn hình OLED của các hãng Trung Quốc từ lâu đã không hề thua kém Samsung, nhưng do nhiều hạn chế trong việc kiểm soát dây chuyền sản xuất, vấn đề này vẫn chủ yếu chỉ được xử lý bằng phần mềm. Vậy phải làm sao? Nếu vấn đề nằm ở khâu sản xuất, thì hãy giải quyết ngay từ khâu sản xuất. Oppo là hãng đầu tiên đưa ra mô hình dây chuyền kép. Giải pháp này còn tiến thêm một bước so với Apple, bằng cách tham gia sâu hơn vào chuỗi cung ứng ở thượng nguồn. Oppo đã thay đổi phương thức sản xuất màn hình ngay từ gốc. Đầu tiên, hãng xây dựng một dây chuyền chuyên dụng do chính mình tự phát triển ngay trong nhà máy sản xuất màn hình. Sau đó, Oppo tiếp tục đầu tư hơn 1 tỷ nhân dân tệ để xây dựng thêm một dây chuyền hoàn toàn do hãng tự kiểm soát, từ phần cứng, phần mềm, thuật toán cho đến chip điều khiển, tất cả đều được tối ưu riêng nhằm hiệu chỉnh từng điểm ảnh. Đến đây có lẽ nhiều bạn sẽ thắc mắc, vấn đề này thật sự khó đến vậy sao? Tại sao một sự cố bùng phát từ năm 2020 mà phải đến tận bây giờ mới có được giải pháp thực sự hiệu quả? Có phải các hãng điện thoại thiếu nỗ lực? Thực tế không phải vậy. Sau khi tham khảo rất nhiều tài liệu, tôi nhận thấy đây thực sự là một bài toán rất phức tạp. Khác với hiện tượng nhấp nháy PWM, đây không phải là vấn đề có thể giải quyết chỉ bằng cách thay đổi một chút thiết kế hay nâng vài thông số kỹ thuật. Muốn xử lý triệt để, cần phải can thiệp sâu vào toàn bộ quy trình sản xuất, đồng thời tối ưu ở nhiều công đoạn khác nhau mới có thể đạt được giải pháp gần như hoàn hảo. Trong lĩnh vực chuyên môn, hiện tượng độ sáng không đồng đều này được gọi là mô già. Thực chất, mô già là kết quả của nhiều nguyên nhân khác nhau. Trước hết, xét về mặt công nghệ, quy trình chế tạo màn hình OLED vốn rất dễ tạo ra sự không đồng đều giữa các điểm ảnh. Hiện nay, công nghệ sản xuất tấm nền OLED trưởng thành nhất là quy trình lắng đọng bằng bay hơi. Nói đơn giản, tấm nền sẽ được đưa vào buồng lắng đọng, sau đó vật liệu phát quang OLED sẽ được làm bay hơi rồi ngưng tụ, tạo thành một lớp phủ đồng đều trên bề mặt tấm nền. Quy trình sản xuất của nó diễn ra như sau. Đầu tiên, vật liệu hữu cơ được đặt vào nồi nung, phía trên là tấm nền, sau đó, khoảng không giữa nồi nung và tấm nền được hút chân không. Tiếp theo, nồi nung được gia nhiệt bằng điện tử, khiến vật liệu hữu cơ bay hơi. Các phân tử vật liệu hữu cơ sau khi bay hơi sẽ chuyển động lên phía trên trong môi trường chân không. Khi chạm vào tấm nền lạnh hơn, chúng sẽ ngưng tụ lại. Nhờ vậy, theo thời gian, trên bề mặt tấm nền sẽ hình thành một lớp vật liệu hữu cơ phủ đồng đều. Tất nhiên, OLED có 3 màu cơ bản là đỏ, lục và lam. Đồng thời 3 màu này phải được sắp xếp theo đúng cấu trúc thiết kế. Rõ ràng, chúng ta không thể lắng đọng cả 3 màu cùng một lúc theo đúng bố cục mong muốn. Vì vậy, trong quy trình sản xuất thực tế, người ta sử dụng phương pháp tương tự như in chồng nhiều lớp. Một mặt nạ kim loại có đục lỗ sẽ được đặt lên trên tấm nền. Nhờ vậy, chỉ những vị trí lộ ra qua các lỗ trên mặt nạ mới được phủ vật liệu hữu cơ. Đầu tiên lắng đọng màu đỏ, sau đó thay sang một mặt nạ khác để lắng đọng màu xanh lá, cuối cùng lại thay mặt nạ và lắng đọng màu xanh dương. Sau 3 lần như vậy, toàn bộ các điểm ảnh RGB sẽ được hoàn thiện. Có lẽ bạn cũng nhận ra rằng quy trình này có phần phó mặc cho xác suất, mặc dù các kỹ sư đã cố gắng loại bỏ tối đa các yếu tố gây nhiễu bằng môi trường chân không và nhiều biện pháp khác, nhưng vẫn rất khó tránh khỏi việc độ dày của lớp vật liệu hữu cơ giữa các khu vực khác nhau có sai lệch rất nhỏ trong quá trình lắng đọng.
Chính những sai lệch rất nhỏ này sẽ dẫn đến cường độ phát sáng khác nhau, đây chính là nền tảng phần cứng tạo ra hiện tượng mù giả, còn việc vì sao mù giả lại đặc biệt rõ ở độ sáng thấp thì liên quan đến cách mắt người cảm nhận ánh sáng. Nếu bạn thường xem các video khoa học phổ thông, có lẽ đã từng nghe câu, thế giới được con người cảm nhận theo thang logarit, chưa nghe cũng không sao, nói đơn giản, con người, hay rộng hơn là các sinh vật, không cảm nhận sự thay đổi dựa trên giá trị tuyệt đối, mà dựa trên tỷ lệ thay đổi. Ví dụ, nếu bạn chỉ có 10.000 đồng, tôi mượn bạn 5.000 đồng, bạn sẽ nghĩ, trời ơi, lấy mất nửa gia tài của tôi rồi. Nhưng nếu bạn đang có 10 triệu đồng, tôi vẫn chỉ mượn 5.000 đồng, có lẽ bạn sẽ cười và nói, thôi khỏi trả cũng được. Mắt người đối với ánh sáng cũng hoạt động theo nguyên lý tương tự, khi màn hình rất sáng, những thay đổi nhỏ về độ sáng gần như không thu hút sự chú ý của bạn, bởi xét theo tỷ lệ, chúng quá nhỏ. Nhưng khi màn hình ở độ sáng cực thấp, chỉ một thay đổi rất nhỏ về độ sáng cũng có thể tương ứng với một tỷ lệ thay đổi rất lớn, nên mắt sẽ cảm nhận rõ rệt. Vì vậy, ở mức độ sáng rất thấp, sự không đồng đều vốn tồn tại khách quan sẽ bị cảm nhận chủ quan của mắt phóng đại lên, kết hợp với hàng loạt mối quan hệ phi tuyến giữa điện áp, dòng điện và độ sáng mà chúng ta đã nói ở phần trước, vấn đề càng trở nên rõ rệt hơn. Vậy phải giải quyết như thế nào? Cách đơn giản nhất, đương nhiên là dùng thuật toán phần mềm để hiệu chỉnh, như đã nói trước đó. Nếu màn hình OLED dễ xuất hiện hiện tượng không đồng đều trong môi trường cực tối, vậy thì đừng cho nó hiển thị ở mức độ sáng đó nữa. Ví dụ, khi bạn kéo thanh chỉnh độ sáng trên điện thoại đến khoảng 2 nit thì sẽ không thể giảm thấp hơn nữa. Như vậy chẳng phải giải quyết được vấn đề sao? Nhưng trong cuộc sống, ai mà chẳng có lúc sử dụng điện thoại trong bóng tối. Sau giờ tắt đèn ở phòng ngủ, Trung Trăn tận hưởng khoảng thời gian riêng của mình, ngồi ở hàng ghế sau taxi trên đường tan làm, mở video yêu thích trong không gian tối, trên chuyến bay công tác đường dài, thức khuya chỉnh sửa bài thuyết trình, hay sau khi chiếc máy hủy tiền mới chào đời cuối cùng cũng ngủ say, bạn ngồi bên cạnh vừa trông con vừa trả lời tin nhắn của khách hàng. Trong những tình huống như vậy, nếu điện thoại không thể hạ độ sáng xuống mức thấp nhất, thì quả thật rất khó chịu, trong bóng tối hoàn toàn, ngay cả độ sáng 2 nit cũng có thể khiến mắt bị chói. Theo nhiều tài liệu mà tôi tham khảo, để màn hình thực sự dễ chịu trong môi trường cực tối, độ sáng cần giảm xuống khoảng 1 nit, thế nhưng, ở mức 1 nit, chỉ dựa vào thuật toán phần mềm là không còn đủ. Vì vậy, thay vì né tránh vấn đề mô già, tốt hơn là đối mặt và giải quyết nó từ phần cứng. Chỉ khi màn hình vẫn có thể hiển thị đồng đều ở độ sáng cực thấp 1 nit, chúng ta mới có thể tạo ra một màn hình thực sự thân thiện với mắt. Nhưng sự khác biệt giữa các điểm ảnh lại xuất phát từ quá trình lắng đọng vật liệu, có thể xem đây là một khuyết điểm bẩm sinh của quá trình sản xuất. Vậy làm thế nào để khắc phục một khuyết điểm bẩm sinh bằng các biện pháp hậu kỳ? Câu trả lời là điều chỉnh điện áp của từng điểm ảnh dựa trên độ sáng thực tế của chính nó. Để thực hiện hiệu chỉnh độ sáng ở cấp độ từng điểm ảnh này vốn dĩ tối hơn một chút, vậy thì tăng điện áp của nó lên một chút để nó sáng hơn, điểm ảnh kia vốn dĩ sáng hơn, vậy thì giảm điện áp xuống một chút để nó tối lại. Thông qua những điều chỉnh điện áp cực nhỏ như vậy, có thể bù đắp những sai lệch do phần cứng tạo ra ngay từ đầu. Thế nhưng, một màn hình điện thoại có thể chứa tới hàng chục triệu điểm ảnh phụ, làm thế nào để điều chỉnh từng điểm ảnh? Trước tiên, chúng ta phải thu thập thông tin độ sáng của từng điểm ảnh, sau đó ghi toàn bộ dữ liệu này vào chip điều khiển màn hình của điện thoại. Chỉ như vậy, trong quá trình hiển thị, hệ thống mới có thể gọi dữ liệu của từng điểm ảnh và gán cho mỗi điểm ảnh một mức điện áp riêng, giúp toàn bộ màn hình đạt được độ sáng đồng đều. Vậy Apple đã làm điều này như thế nào? Cho đến ngày nay, đó vẫn là bí mật của ngành công nghiệp. Nhưng Apple lại lựa chọn công khai giải pháp của mình với thái độ rất cởi mở, thông qua màn hình True One Nit bảo vệ mắt được trang bị trên dòng Apple Fire S9, chúng ta có thể phần nào hiểu được công nghệ này. Theo cách làm truyền thống, các hãng điện thoại chỉ việc mua màn hình từ nhà sản xuất rồi lắp lên máy. Trong trường hợp đó, màn hình gần như không thể được hiệu chỉnh theo yêu cầu riêng của từng hãng. Để giải quyết vấn đề này, Apple đã hợp tác trực tiếp với nhà sản xuất màn hình và đưa ra mô hình dây chuyền kép. Nói đơn giản, Apple trước tiên xây dựng một dây chuyền sản xuất riêng ngay trong nhà máy sản xuất màn hình. Trên dây chuyền này, Apple không chỉ sử dụng vật liệu nền bảo vệ mắt hoàn toàn mới, mà còn tự phát triển chip điều khiển màn hình thế hệ mới P3. Đồng thời ghi vào con chip này, thuật toán bảo vệ mắt minh mu do Apple tự phát triển, cùng với dữ liệu hiệu chuẩn một lần cho toàn bộ các điểm ảnh ở mọi mức độ sáng, qua đó thực hiện lần hiệu chỉnh đầu tiên đối với hiện tượng mù già. Sau bước hiệu chỉnh này, chất lượng màn hình khi xuất xưởng đã vượt mức trung bình của toàn ngành. Đối với quy trình sản xuất màn hình truyền thống đến đây là kết thúc, nhưng câu chuyện của màn hình Apple vẫn chưa dừng lại, bởi sau đó, màn hình còn phải bước vào dây chuyền sản xuất thứ hai, đó là dây chuyền nghiên cứu khoa học hiển thị tự phát triển đầu tiên của Trung Quốc, được Apple xây dựng tại Đông Quan. Vậy dây chuyền thứ hai dùng để làm gì? Cốt lõi của nó là một thiết bị kiểm tra quang học mang tên Solar-Jet. Bộ phận quan trọng nhất của thiết bị này chính là một máy ảnh. Chiếc máy ảnh được đặt trong buồng tối hoàn toàn của thiết bị và sở hữu độ phân giải lên tới 150 triệu điểm ảnh. Mỗi lần kiểm tra sẽ có 2 chiếc điện thoại được đưa vào bên trong. Buồng tối loại bỏ hoàn toàn mọi nguồn sáng từ bên ngoài. Sau khi màn hình được bật lên, máy ảnh sẽ chụp toàn bộ màn hình. Trong hệ thống này, 9 điểm ảnh của máy ảnh tương ứng với một điểm ảnh trên màn hình. Máy ảnh sẽ ghi lại độ sáng của từng điểm ảnh. Để thu thập dữ liệu ở mọi mức độ sáng, màn hình sẽ lần lượt chuyển từ mức sáng thấp nhất đến mức sáng cao nhất, và ở mỗi mức,
Máy ảnh đều chụp lại một lần, toàn bộ dữ liệu thu được sẽ được ghép với ID riêng của màn hình rồi tải lên đám mây. Giống như DNA, nó trở thành một hồ sơ độc nhất dành riêng cho từng chiếc điện thoại trên nền tảng đám mây. Hệ thống sẽ sử dụng thuật toán AI, xử lý dữ liệu lớn kết hợp với thuật toán tính toán giá trị offset để phân tích quy luật phân bố của hiện tượng mu ra trên toàn màn hình. Sau đó, hệ thống sẽ tính toán giá trị bù chính xác cho từng điểm ảnh có hiệu suất phát sáng chưa đạt yêu cầu. Tiếp theo, tại dây chuyền lắp ráp điện thoại, toàn bộ dữ liệu này sẽ được tải xuống và ghi trở lại vào chip điều khiển màn hình của từng thiết bị. Nhờ vậy, mỗi chiếc điện thoại đều sở hữu bộ dữ liệu độ sáng điểm ảnh riêng của mình. Khi màn hình hoạt động, những dữ liệu đã được ghi sẵn trong chip sẽ theo thời gian thực điều chỉnh điện áp phù hợp với mức độ sáng hiện tại, giúp mỗi điểm ảnh hiển thị đúng độ sáng cần thiết. Nghe thì có vẻ đơn giản, nhưng trên thực tế, để hiện thực hóa công nghệ này, phải vượt qua những thách thức kỹ thuật vô cùng lớn. Mỗi điểm ảnh trên màn hình chỉ có kích thước cấp marker dấu mét. Điều đó có nghĩa là trong quá trình chụp ảnh, chỉ cần một rung động hoặc sai lệch vị trí cực nhỏ cũng có thể khiến hệ thống thu được dữ liệu sai. Vì vậy, toàn bộ thiết bị phải có khả năng hiểu chuẩn và định vị với độ chính xác cực cao mới có thể đạt được kết quả mong muốn. Đồng thời, yêu cầu về độ sạch của dây chuyền sản xuất cũng cực kỳ khắt khe. Hãy tưởng tượng, chỉ cần một hạt bụi rất nhỏ rơi lên màn hình cũng có thể bị hệ thống nhận nhầm thành một điểm tối, từ đó ghi lại dữ liệu sai lệch. Chính vì vậy, toàn bộ xưởng sản xuất đều được xây dựng theo tiêu chuẩn phòng sạch cấp hàng không vũ trụ. Chỉ có như vậy mới có thể loại bỏ ảnh hưởng của những hạt bụi cực nhỏ đối với độ chính xác của quá trình hiệu chuẩn màn hình. Có thể hình dung mức độ khó khăn về mặt kỹ thuật của toàn bộ quy trình này là lớn đến mức nào. Tất nhiên, khoản đầu tư khổng lồ như vậy cũng đồng nghĩa với sự cải thiện vượt bậc về chất lượng sản phẩm. Chúng ta đều biết, để đánh giá chất lượng của một màn hình có các tiêu chuẩn như S, A và B, trong đó A là tiêu chuẩn dành cho các màn hình chất lượng cao phổ biến trên thị trường, thông thường yêu cầu không quá 5 điểm ảnh lỗi, còn S là loại màn hình mà mọi người thường gọi là màn hình hoàn hảo, gần như không có bất kỳ điểm ảnh lỗi nào. Ngoài điểm ảnh lỗi, còn có nhiều tiêu chí đánh giá khác, chẳng hạn như độ đồng đều của màn hình. Hiện nay, phần lớn màn hình OLED do các hãng Trung Quốc sản xuất đều đạt chuẩn A, trong khi những màn hình đạt chuẩn S chỉ chiếm dưới 20% tổng sản lượng. Tuy nhiên, sau khi áp dụng mô hình dây chuyển kép, tỷ lệ màn hình đạt chuẩn S đã tăng mạnh, vượt mức 80%, hiện tượng độ sáng hiển thị không đồng đều cũng gần như biến mất. Đến đây, bằng cách tham gia vào toàn bộ quy trình sản xuất màn hình từ đầu đến cuối, Oppo đã thực hiện được việc kiểm soát chất lượng hiển thị theo quy trình khép kín, tạo ra một trong những màn hình bảo vệ mắt tốt nhất hiện nay. Đồng thời, bài toán độ sáng 1 nit cuối cùng cũng đã được giải quyết tận gốc. Đối với ngành màn hình của Trung Quốc, đây có thể xem là một bước nhảy vọt về chất lượng. Tất nhiên, ngoài việc sử dụng mô hình dây chuyền kép để hiệu chuẩn lần thứ hai, Oppo còn tối ưu thêm nhiều khía cạnh khác dựa trên đặc điểm của thị giác con người, ví dụ như khả năng hiển thị dưới ánh sáng mạnh. Ở điều kiện có độ sáng rất cao, khả năng cảm nhận màu sắc của mắt người sẽ suy giảm. Vì vậy, nhiều điện thoại tuy có độ sáng màn hình rất cao, nhưng vẫn khó hiển thị rõ dưới ánh nắng ngoài trời. Dựa trên đặc điểm này, Oppo đã tối ưu thuật toán hiển thị. Khi phát hiện môi trường ngoài trời có cường độ sáng mạnh, hệ thống sẽ tự động tăng độ bão hòa màu, giúp hình ảnh trên màn hình rõ ràng và dễ nhìn hơn. Ngược lại, trong môi trường cực tối, các tế bào hình nón trong mắt chịu trách nhiệm cảm nhận màu sắc cũng giảm độ nhạy. Do đó, hình ảnh con người nhìn thấy thường có cảm giác nhợt nhạt, xám xịt. Để khắc phục điều này, thuật toán dành cho môi trường tối cũng sẽ tăng độ bão hòa màu, giúp hình ảnh trở nên sống động hơn. Nhờ hàng loạt nỗ lực về công nghệ và đổi mới trong sản xuất như vậy, những vấn đề đã làm người dùng OLED đau đầu suốt nhiều năm, như độ sáng không đồng đều ở mức sáng thấp và mỏi mắt khi sử dụng, cuối cùng cũng đã có được một giải pháp thực sự hiệu quả. Quan trọng hơn, mô hình dây chuyển kép do Oppo tiên phong không chỉ mang ý nghĩa đối với riêng một thương hiệu hay chỉ đơn thuần là lời giải cho một bài toán kỹ thuật của ngành, nó giống như một chiếc chìa khóa, mở ra con đường mới để toàn bộ ngành công nghiệp màn hình cao cấp của Trung Quốc tiếp tục bứt phá, bởi không chỉ riêng bài toán 1 nit, rất nhiều công nghệ hiển thị trong tương lai vẫn phải đối mặt với thách thức độ đồng đều ở mức độ sáng thấp. Ví dụ như, màn hình có tần số quét cao hơn, marker dầu LED với độ chính xác cao hơn, hay thậm chí là công nghệ màn hình trong suốt, tất cả đều không thể bỏ qua bài toán này. Mô hình dây chuyền kép của Oppo đã chứng minh rằng hoàn toàn có thể xây dựng một hệ thống sản xuất và hiệu chuẩn siêu chính xác, đủ khả năng sản xuất hàng loạt, qua đó loại bỏ rào cản về độ đồng đều hiển thị, tạo nền tảng cho những bước đột phá lớn hơn của toàn ngành màn hình. Bởi trên thị trường không có sẵn một màn hình 1 nit đủ tốt, Oppo đã quyết định tự mình tạo ra nó. Mô hình tùy biến chuyên sâu, lấy trải nghiệm người dùng làm trung tâm, đồng thời kết hợp chặt chẽ giữa nghiên cứu phát triển và sản xuất, cũng đã thiết lập một chuẩn mực mới cho toàn ngành. Tất nhiên, chúng ta cũng cần nhìn nhận một cách tỉnh táo rằng con đường đổi mới công nghệ của các thương hiệu Trung Quốc vẫn còn rất dài, từ phần mềm, phần cứng cho đến hệ sinh thái. Mỗi bước tiến phía trước đều có thể phải đối mặt với những thách thức vô cùng lớn, nhưng đó là con đường bắt buộc phải đi.
Chính bởi có những doanh nghiệp như Apple sẵn sàng kiên trì bắt đầu từ việc hiệu chỉnh từng điểm ảnh, miệt mài tối ưu trải nghiệm người dùng và chinh phục những công nghệ cốt lõi, nên chúng ta mới có đủ cơ sở để kỳ vọng vào một tương lai xa hơn, một tương lai mà các doanh nghiệp có thể tự tin dẫn đầu bằng chính những đổi mới về công nghệ và trải nghiệm. Video hôm nay đến đây là hết, làm ra những nội dung như thế này thật sự không dễ, nên nếu thấy hữu ích, hãy like và đăng ký kênh để tiếp thêm động lực cho mình nhé. Sự ủng hộ của bạn chính là nguồn nhiên liệu để mình đi tiếp trên hành trình chia sẻ tri thức. Nếu thấy nội dung xứng đáng, bạn cũng có thể mời mình một ly cà phê qua mã QR trên màn hình. Mình rất trân trọng từng sự đóng góp. Hẹn gặp lại trong video tiếp theo, nơi chúng ta tiếp tục khám phá những công nghệ định hình tương lai.